chào toàn thể quý vị và các bạn, các anh chị em yêu audio trên toàn quốc. Trước mắt quý vị đây là một đôi loa Mỹ JBL L40 bass 25cm và một chép đơm. Thì nãy giờ quý vị đã thưởng thức cái phần nhạc bolero của nó, thì bây giờ em sẽ test khả năng karaoke của đôi loa này với con vàng này nha. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang chế độ karaoke. Đi 1, 2, 3, 4, alo. 1, 2, 3, 4, alo. Đi 1, 2. Tiếng rất là sáng nha quý vị và các bạn. Khỏi chê luôn. Loa này hát karaoke thì khỏi chê, giá chỉ 9 triệu đồng thôi, tiền về, không chê đâu được hết. Rồi mời quý vị thưởng thức một đoạn ca khúc hát karaoke nha quý vị. Đánh nền cực kỳ hay luôn. Đồi hoa xiêm, ôi những đồi hoa xiêm, tím chiều hoang viền biệt. Vào chuyện ngày xưa, nàng yêu hoa xiêm tím khi còn tóc vui vai. Mấy lúc sông pha ngoài thắng tuyến, ai hẹn được ngày về, rồi một chiều mây bay từ nơi chiến trường đông bắc đó, lần ghé về thăm sớm hoàng hôn tắt sau đồi. Những chiều hành quân, ôi những chiều hành quân, tím chiều hoang biển biệt. Một rừng được tin em gái mất, chiếc thuyền như vỡ đôi. Phút cuối không nghe được em nói, không nhìn được một lần, dù một lần đơn sơ, để không trách người trai khói lửa, mà chết người em gái hậu phương tôi xuân vì. Đi 1, 2, 3, 4. Loa JBL hát karaoke thì khó chơi rồi nghe quý vị. Con cái nó hơi đắt tiền tí xíu thôi, hơi đắt tiền nha, phải chịu thôi. Màn Mỹ JBL thì quý vị khỏi chơi. Em test một đoạn cho quý vị nghe vậy thôi. Loa có giá 9 triệu đồng nha quý vị. Loa còn zin, nguyên zin, chỉ làm gân thôi. Màn zin, con zin, gân thôi nha. Mấy cái bị ngốt này thì đương nhiên lâu ngày nó phải mục rồi quý vị. Chép thì rồi xin kết thúc video tại đây. Cảm ơn toàn thể quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.